Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Phở là món ăn đặc trưng rất nổi tiếng của Việt Nam. Tuy nhiên có rất nhiều cách nấu phở theo từng vùng miền. Ai đã từng ăn qua phở Hà Nội chắc chắn sẽ cảm nhận được sự khác biệt với vị ngọt thanh, không hề bị gắt vị đường. Mùi hương phở đặc trưng, thoảng nhẹ chứ không quá nặng. Đặc biệt phở Bắc được ăn với tương ăn phở đặc biệt chứ không dùng tương ớt hay là tương đen như phở của miền Nam. Vậy mới thể hiện được cái hồn của nước dùng phở. Tương ăn phở Bắc rất thơm mùi ớt, tỏi, vị cay nồng lại hơi chua nhẹ, vô cùng đặc trưng. Đã ăn phở Bắc thì không thể thiếu loại tương này. Tiết trời lạnh, làm một tô phở Bắc nóng hổi theo cách nấu của mình, bạn sẽ không thể nào quên. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp ngay nha. Mời các bạn xem qua những nguyên liệu cần chuẩn bị để làm món này. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng trong phần mô tả của video. Để nấu phở mình dùng từ 1,5 kg đến 2 kg xương ống bò cho 4 lít nước dùng. Các bạn có thể thay thế bằng xương sườn bò, xương đuôi cũng rất là ngon. Các bạn ngâm xương với muối và giấm pha loãng trong 1 tiếng, sau đó rửa lại thật sạch với nhiều lần nước. Mình dùng thêm 700 g thịt bắp bò. Dùng muối xát đều lên bắp bò và rửa lại thật sạch là được ha. Topping cho món phở cũng tùy theo sở thích của các bạn nha. Có thể dùng thêm nạm bò, gầu bò hoặc là bò viên tùy thích nha. Còn đây là thịt bò để tái thì không thể thiếu trong tô phở đúng điệu nha các bạn. Các bạn có thể dùng phí lê hoặc là thăn bò cho mềm ha. Để nước lèo được thơm ngon và trong hơn thì các bạn đừng có bỏ qua khâu sơ chế tiếp theo này nha. Cho nước nóng vào nồi, cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 4 lát gừng đập dập. Cái đến thì mình cho bắp bò vào trụng. Nước sôi khoảng 1 phút là được, mình vớt ra và tiếp tục cho xương vào trụng nha. Xương thì các bạn trụng trong 4 phút. Rồi mình vớt xương ra và đem toàn bộ cái này đi rửa lại thật là sạch ha. Nguyên liệu thơm để nấu phở bò Hà Nội thì mình dùng một lượng vừa đủ cho mỗi thứ. Tránh dùng quá nhiều sẽ bị gắt môi nha. Mình có ghi rõ trên màn hình và phần mô tả của video, các bạn nhớ lưu ý nha. Mình tách trái thảo quả này ra, nhớ bẻo nhỏ quế ra luôn ha. Cho tất cả vào chảo rang thơm trong vòng 2 phút với lửa vừa nha. Sau đó các bạn cho vào túi vải, cột lại. Túi thơm này thì mình sẽ cho vào sau cùng nha các bạn. Mình dùng thêm 20 g sá sùng. Đây là một loại trùng biển đã được phơi khô, có nhiều chất dinh dưỡng giúp cho món phở có vị ngọt tự nhiên mà không cần dùng đến bột ngọt. Mình rửa sơ qua nước cho hết cát ha. Sau đó thì mình vớt ra để ráo nước. Rồi mình rang lên cho thơm rồi mới nấu nha các bạn. Sau khi nghe mùi thơm là được rồi đó. Sẵn chảo thì mình cho hành tây nè, hành tím, gừng vào nướng luôn nha. Trở mặt và nướng cho thơm là được. Hôm nay mình sẽ hầm xương trong nồi áp suất điện Instant Pot cho nhanh hết các bạn. Cho xương vào nồi nè, cho bắp bò vào luôn. Rồi đến hành tây, hành tím và gừng nướng. Cho hết sá sùng vào. Kế đến thì mình cho vào đây 1 muỗng canh muối 15 g và 40 g đường phèn. Cho nước vào đến mức mát của nồi. Nếu nồi to hơn thì các bạn cho vào hơn 4 lít nước là đủ nha. Chút nữa mình khỏi phải chăm thêm ha. Đậy nắp, khóa van và bấm pressure cook trong 10 phút. Sau đó các bạn lấy ra và ngâm trong nước để giúp cho bắp bò mình không bị đen nha. Tiếp theo thì mình bấm thêm 50 phút nữa để hầm xương. Nhớ khóa van nha các bạn. Trong khi chờ thì mình sẽ đi sơ chế các nguyên liệu còn lại. Hành tây các bạn cắt mỏng ra như thế này. Hành lá thì mình cắt khúc phần đầu hành. Cắt nhỏ phần lá hành. Và ngò rí để mình làm rau nêm ha. Túi hương liệu thơm lúc nãy đó, mình cho vào nước sôi và ngâm trong 10 phút cho nó ra bớt màu cũng như là mùi nó không bị gắt đó các bạn.
Quay lại nồi hầm xương. Sau khi hết thời gian 50 phút, các bạn để thêm 30 phút nữa cho hạ áp suất, rồi mình xả van, mở nắp ra. Mình vớt bớt ván mỡ bỏ đi nha. Và vớt toàn bộ hành, sát sùng, xương mình bỏ ra luôn. Rồi mình cho nước lèo vào nồi. Nếu thiếu thì các bạn chăm thêm nước cho đủ 4 lít nha. Lưu ý, nếu hầm xương với nồi bình thường thì các bạn hầm 2 tiếng, tắt lửa và mình đậy nắp ủ trong 1 tiếng. Sau đó thì mình bật bếp tiếp tục hầm trong 1 tiếng nữa là được ha. Làm như vậy sẽ rút ngắn được thời gian hầm xương đó các bạn. Xong rồi mình cho túi hương liệu vào luôn. Mình nêm lại nồi nước lèo cho vừa luôn nè. Trừ gia vị đường phèn và muối đã cho vào lúc hầm xương đó, thì mình nêm thêm vào đây 16 g muối, 1 muỗng canh, 40 g bột nêm. Rồi mình cho một ít nước lèo vào khuấy tan. Và mình nêm hết vào nồi. Với lượng gia vị như vậy theo mình là vừa. Tuy nhiên các bạn có thể nêm lại theo khẩu vị gia đình ha. Nếu không có sá sùng thì các bạn có thể nêm thêm một ít bột ngọt cho đều vị nha. Nước sôi nhẹ, hương phở từ từ tỏa ra hòa quyện vào nước lèo rất là thơm. Bắp bò cũng đã nguội, mình xắt ra luôn. Thịt bắp bò có gân, nhìn ngon ha các bạn. Thịt để tái thì các bạn xắt mỏng cho dễ chín nè. Có thể dùng sống dao dần sơ cho thịt mềm hơn ha. Trụng phở nữa là xong nè. Mình dùng ở đây là bánh phở tươi. Nước sôi thì mình cho phở vào trụng trong 1 phút là được. Cho bánh phở vào tô nè. Rồi mình cho bắp bò. Rồi đến thịt bò. Hành ngò nè. Chan nước lèo đang sôi vào. Trời đông lạnh được xì sụp tô phở nóng hổi, ấm áp và ngon không thể cưỡng luôn các bạn ơi. Thêm tương ớt Chinsu dành riêng cho phở vào nè. Loại tương đặc biệt này là sản phẩm mới của Chinsu mà mình rất thích vì nó thể hiện được vị tương phở Bắc đặc trưng, thơm vô cùng, giống như là mình dùng ớt trái. Cay nồng nên mình không cần thêm ớt tươi đâu nha. Vị cay cay, thanh chua của tương làm nước dùng phở trở nên hấp dẫn hơn, không cần thêm chanh. Hương vị thơm ngon của món phở không bị phá vỡ mà còn trở nên thăng hoa, khiến chúng ta sẽ xích xoa mà không ngừng thưởng thức nha. Tại Mỹ thì các bạn có thể dễ dàng mua sản phẩm này trên Amazon rất nhanh và tiện. Còn ở Việt Nam là chai màu cam nhé các bạn, khác với chai màu đỏ mà mình hay dùng. Các bạn xem kỹ tránh nhầm lẫn nha. Vì tương ớt màu cam này là dành riêng cho món nước đó. Mình có để link trong phần mô tả của video để các bạn tham khảo. Phở là đặc sản quê hương, danh tiếng vang lừng khắp bốn phương, quốc túy, quốc hồn, danh bất hủ, béo ngọt thơm lòng khách viễn phương. Mượn vài câu thơ của tác giả Chu Hà để nói lên thêm sự nổi tiếng của món phở Việt, càng cảm nhận rõ hơn khi bạn có dịp đi đây đó hoặc sống xa quê hương. Hãy làm cùng mình và cảm nhận tô phở Bắc cho đầy đủ hương vị của những món phở mình từng thực hiện nha các bạn. Chúc các bạn nấu phở thật ngon nhé! Nếu thích nhớ bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể vào website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha!